Các bạn đã quay trở lại với kênh Công nghệ Cuộc Sống. Hôm nay chia sẻ với các bạn về một chiếc máy bay bằng xốp bay rất là tít các bạn nha. Tuy nhiên để làm được cái bay được đẹp hay không thì các bạn phải biết cách nha các bạn nha. Đây là chiếc máy bay các bạn này, đây là cánh này. Đấy, đây là đầu máy bay, đây là thân máy bay này các bạn này. Đấy. Và đây là cánh trước này. Và cánh sau này các bạn này. Đấy. Và các bạn nhé, đây là chiếc máy bay các bạn ạ. Để bay được thì chúng ta phải cầm ở một phương thẳng đứng này và chúng ta phải nhớ là hướng theo chiều gió các bạn nhá. Xem là hướng bay như thế nào nhá. Các bạn nhé, đấy bắt đầu tôi phi thử lại các bạn này, nhìn này. Bay này. Ui, không tìm được. Ui, đấy là hạ cánh rồi các bạn. Bay rất là nhanh và các bạn xem bạn nhỏ phi này bắt đầu lại. Ui, giờ là bị sượt xuống đất rồi các bạn. Các bạn nhá, xem bắt đầu phay nhá. Ui rồi, rất thấp các bạn. Rất là khó chơi các bạn nhá. Ui rồi, một bạn nữa ném là rất là cao các bạn ạ. Đấy các bạn xem này. Bắt đầu. Bay và không thể nào quay kịp các bạn bởi vì với tốc độ bay rất nhanh các bạn. Các bạn xem này. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Bay rất là đẹp các bạn nhá. Và tiếp tục các bạn xem này. Lượn đẹp chưa các bạn? Đấy, rất là nhanh các bạn nhé. Rồi các bạn nhé, ném phải biết cách. Đấy, như bạn này cầm là đang sai các bạn ạ. Ui, ném bị rơi xuống đất ngay. Và các bạn xem nhá, một bạn nữa ném sẽ như thế nào các bạn nhé. Bắt đầu với cánh bạn ấy đang xem là hình như bị tai nạn máy bay rơi xuống. Ôi, bị rơi xuống. Các bạn đấy thấy bay một cái lượng bay rất là xa các bạn. Rồi các bạn nhé, các bạn thấy video hay các bạn hãy ấn like và chia sẻ nhá. Các bạn ạ, đấy bay rất nhanh. Các bạn bắt đầu xem tiếp tục bay nhá. Ui giời, các bạn xem này, bắt đầu bay này. Ui giời, rồi các bạn ạ, hai bạn tranh nhau máy bay đã một bạn bị ngã. Rồi các bạn xem nhá, bạn đi phi xem có bay được không nhá các bạn nhá. Bắt đầu, ui rồi bị bạn phi cắm đầu xuống luôn các bạn ạ. Bắt đầu. Rồi các bạn ạ, bay rất cao xong lại dập xuống, rơi xuống ngay. Tiếp tục các bạn nhé. Ui rồi, đâm rồi. Nào bạn tôm nào. Đấy, bạn xem nhá. Rồi, bay rất xa các bạn nhá. Video thử chiếc máy bay đến đây là hết nha. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn vào video khác.